Thu Thủy xin kính chào quý vị khán giả. Quý vị đang quay trở lại với bản tin quốc tế sáng trên kênh FBNC. Bản tin hôm nay ngày 14 tháng 7 sẽ gồm những thông tin nổi bật sau đây. Hết hơn 100 hầm chứa hạt nhân đến căn cứ có khả năng phát triển các khí tài khủng của Trung Quốc cũng đã bị lộ trên vệ tinh. Lầu Năm Góc Mỹ lần đầu đưa ra phản ứng về các khu vực bí ẩn này của Bắc Kinh. Mặt trận Biển Đông dậy sóng khi Nhật phối hợp với Mỹ vạch trần sự bành trướng vô lý của Trung Quốc trên Biển Đông. Nhân ngày kỷ niệm 5 năm, Tòa trọng tài thường trực PCA ra phán quyết bác bỏ yêu sách hàng hải của Trung Quốc. Câu chuyện eo biển Đài Loan nhạy cảm đã có thêm tình tiết căng thẳng ngay từ đầu tuần, khi Nhật Bản lần đầu đặt sự quan trọng về an nguy của Đài Loan vào báo cáo quốc phòng. Một mũi tên bỗng trúng 2 đích. Mặc dù trong báo cáo quốc phòng Nhật Bản chủ yếu nhắm vào Trung Quốc, thế nhưng Hàn Quốc lại bất ngờ phản đối kịch liệt báo cáo quốc phòng mới này của Tokyo. Thực hư sự việc là thế nào? Về chiến thuật quân sự, có chuyên gia cho rằng sử dụng máy bay không người lái trong hoạt động Biển Đông sẽ làm tăng nguy cơ chiến tranh. Vì sao lại như vậy? Ở một diễn biến khác, Mỹ kêu gọi Haiti tổ chức một cuộc bầu cử công bằng sau vụ ám sát tổng thống. Câu chuyện đại dịch ở các nước đang tiến triển ra sao? Gác lại hậu trường sóng gió, Đài Loan đã mua được 5 triệu liều vaccine BioNTech. 30 triệu người thiếu ăn vì đại dịch Covid-19, nạn đói khó đẩy lùi. Hơn 11.000 máy tạo oxy từ Singapore sẽ được viện trợ đến Indonesia. Một thông tin đáng chú ý khác, Nhật Bản thử nghiệm robot dọn rác thải hạt nhân. Tất cả sẽ có trong bản tin quốc tế sáng ngày 14 tháng 7 ngay sau đây. Thưa quý vị, hãy mở đầu bản tin hôm nay bằng những phát hiện gây xôn xao tại Trung Quốc thời gian qua. Đầu tiên là hình ảnh vệ tinh cho thấy việc xây dựng khoảng 119 hầm chứa tên lửa ở tỉnh Cam Túc của Trung Quốc, có khả năng chứa từ 250 đến 350 vũ khí hạt nhân. Tiếp theo đó, vào hôm qua ngày 13 tháng 7, FBNC cũng đã đưa tin về một phát hiện tiếp theo cho thấy Trung Quốc đang xây dựng một căn cứ nằm sâu bên trong hoang mạc ở khu tự trị Tân Cương, được so sánh tương tự như khu vực 51 của Mỹ. Trước những báo cáo này, người phát ngôn Lầu Năm Góc đã lần đầu lên tiếng đưa ra lập trường của Mỹ liên quan đến vấn đề này. Theo Asian Times, người phát ngôn Lầu Năm Góc John Kirby nói với các phóng viên hồi đầu tuần rằng Mỹ biết về hoạt động xây dựng kho vũ khí hạt nhân của Trung Quốc, bao gồm cả việc xây dựng các hầm chứa mới, nhưng sẽ không tiết lộ các đánh giá tình báo của họ. Chúng tôi sẽ không tham gia vào các đánh giá tình báo về khả năng hạt nhân của Trung Quốc. Tôi chỉ muốn nói là chúng tôi vẫn lo ngại về sự hiện đại hóa của Trung Quốc và sự phát triển của các khả năng mà theo nhiều cách dường như không phục vụ mục đích nào khác, ngoài việc cố gắng ngăn cản Mỹ và đồng minh tiếp cận các khu vực của Ấn Độ-Thái Bình Dương. Chúng tôi cũng không giấu giếm vì chúng tôi biết rõ họ tiếp tục xây dựng các khả năng hạt nhân, bao gồm cả xây dựng các hầm chứa. Đầu tháng này, sau khi các hầm chứa mới ở Trung Quốc được báo chí Mỹ đưa tin, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ Ned Price đã tuyên bố rằng Washington lo ngại về việc Bắc Kinh đang tăng tốc tích trữ kho vũ khí hạt nhân bởi sự phát triển có khả năng được thúc đẩy nhanh hơn và lên mức cao hơn so với dự đoán trước đó. Đặc biệt, ông Price còn gợi ra vấn đề, những sự phát triển hạt nhân này đang đặt ra câu hỏi về ý định của Trung Quốc, khi mà nước này đang đi chệch hướng khỏi chiến lược hạt nhân dựa trên khả năng răn đe tối thiểu trong nhiều thập kỷ. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ lưu ý rằng Washington đang tích cực thúc giục Bắc Kinh hợp tác kiểm soát vũ khí để tránh gây bất ổn trong các cuộc chạy đua vũ trang. Không chỉ chính thức tuyên bố đã nắm rõ toàn bộ hoạt động hạt nhân của Trung Quốc, phía Hoa Kỳ còn cùng đồng minh Nhật Bản phối hợp ăn ý trong màn công kích đanh thép, lặp lại những cáo buộc về sự bành trướng của Trung Quốc trên Biển Đông, chỉ trích Bắc Kinh không tôn trọng phán quyết của Tòa án quốc tế, đồng thời bác bỏ các yêu sách bành trướng của Bắc Kinh ở Biển Đông. Thông điệp chung của hai nước Mỹ-Nhật nhằm đánh dấu 5 năm Tòa trọng tài thường trực PCA ra phán quyết bác bỏ yêu sách hàng hải của Trung Quốc đối với phần lớn khu vực Biển Đông. Tiếp nối bình luận đanh thép tố cáo Bắc Kinh bành trướng trên Biển Đông của Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken mà FBNC đã đưa trong bản tin hôm qua, Ngoại trưởng Nhật Bản Toshimitsu Motegi cũng đã đưa ra một tố cáo cứng rắn rằng Trung Quốc không tuân thủ phán quyết của Tòa trọng tài quốc tế và đã làm suy yếu pháp quyền như một giá trị cơ bản của cộng đồng quốc tế. Ngoài ra, ông Motegi cho biết hành động không tuân thủ phán quyết của Trung Quốc đi ngược lại nguyên tắc giải quyết hòa bình các tranh chấp phù hợp với luật pháp quốc tế, trong đó có Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982. Phía Nhật Bản đã nhấn mạnh sự quan ngại sâu sắc về tình hình ở vùng biển và nhắc lại sự phản đối mạnh mẽ đối với các nỗ lực đơn phương nhằm thay đổi hiện trạng của khu vực bằng vũ lực hoặc cưỡng bức.
Ông Motegi cũng cho biết Nhật Bản đánh giá cao cam kết mới của Philippines hướng tới giải quyết hòa bình các tranh chấp ở Biển Đông. Cụ thể là vào năm ngoái, Tổng thống Philippines Rodrigo Duterte nói với các nhà lãnh đạo thế giới rằng phán quyết là một phần của luật pháp quốc tế, nằm ngoài sự thỏa hiệp và nằm ngoài tầm với của các chính phủ hòng pha loãng, giảm bớt hoặc từ bỏ. Trước đó, vào tháng 7 năm 2016, Tòa trọng tài thường trực ở La Hay đã ra phán quyết rằng Trung Quốc không có quyền lịch sử đối với các nguồn tài nguyên ở Biển Đông dựa trên đường chín đoạn rộng lớn tự xưng của họ. Vụ kiện đã được Philippines đưa ra tòa và phán quyết này đã vô hiệu hóa tuyên bố chủ quyền của Trung Quốc đối với hầu như toàn bộ Biển Đông bằng yêu sách vô lý. Không chỉ hợp sức với Mỹ đưa ra những tuyên bố nhắm thẳng đến Trung Quốc trên mặt trận Biển Đông, mà trong một động thái đơn phương đầy quyết liệt khác, Nhật Bản đã lần đầu tiên kêu gọi sự cảnh giác và lưu tâm cao độ đến an nguy của hòn đảo Đài Loan trong báo cáo quốc phòng thường niên của mình. Không những vậy, báo cáo của Tokyo còn chỉ ra Trung Quốc là mối quan tâm an ninh quốc gia chính của Nhật Bản. Báo cáo quốc phòng thường niên của Tokyo được chính quyền của Thủ tướng Yoshihide Suga phê duyệt và công bố vào thứ Ba ngày 13 tháng 7 đã nâng tầm quan trọng của khu vực eo biển Đài Loan lên mức cảnh giác cao mới, một động thái mà giới truyền thông dự đoán có khả năng gây ra phản ứng giận dữ từ Bắc Kinh. Trong báo cáo của Nhật Bản còn đề cập chi tiết về những lần Trung Quốc tăng cường uốn nắn cờ Bắc với Đài Loan. Cụ thể, theo thống kê, đã có khoảng 380 máy bay chiến đấu của Trung Quốc đã tiến vào vùng nhận dạng phòng không phía Tây Nam của Đài Loan vào năm 2020. Điển hình nhất là sự vụ Quân giải phóng nhân dân Trung Quốc PLA đã cử 28 máy bay quân sự, một phi đoàn đông nhất từ trước đến nay, tiến sâu vào hòn đảo Đài Loan hồi tháng 6 để đáp lại chuyến thăm hòn đảo của 3 thượng nghị sĩ Mỹ bằng máy bay quân sự. Trong báo cáo có đoạn đã nêu rõ rằng, việc ổn định tình hình xung quanh Đài Loan có ý nghĩa quan trọng đối với an ninh của Nhật Bản và sự ổn định của cộng đồng quốc tế. Do đó, chúng ta cần phải chú ý đến tình hình với cảm giác khủng hoảng hơn bao giờ hết. Cán cân quân sự tổng thể giữa Trung Quốc và Đài Loan đang nghiêng về phía Trung Quốc và khoảng cách dường như đang tăng lên qua từng năm. Cần chú ý đến các xu hướng như tăng cường lực lượng quân sự của Trung Quốc và Đài Loan, việc Mỹ bán vũ khí cho Đài Loan và việc Đài Loan tự phát triển các thiết bị quân sự chính của mình. Báo cáo quốc phòng mới nhất của Tokyo như một tín hiệu tiếp nối chuỗi cảnh báo mà Nhật Bản gửi đến Trung Quốc. Tuần trước, Phó Thủ tướng Nhật Bản Taro Aso đã tuyên bố rằng Nhật Bản và Mỹ sẽ phải bảo vệ Đài Loan trong trường hợp xảy ra tình huống nghiêm trọng. Ngoài ra, báo cáo của Nhật còn đề cập rằng các tàu chiến của Trung Quốc, bao gồm một tàu sân bay, đã đi qua kênh Bashi, tuyến đường thủy nối Biển Đông với Tây Thái Bình Dương và đã tiến hành một cuộc diễn tập quân sự vào năm ngoái. Theo South China Morning Post, căng thẳng giữa Trung Quốc và Nhật Bản đã leo thang trong nhiều tháng qua về các tranh chấp hàng hải của họ ở biển Hoa Đông, mà cụ thể là xung quanh quần đảo Senkaku hay còn gọi là Điếu Ngư, cũng như các cáo buộc vi phạm nhân quyền ở Tân Cương và Hồng Kông. Trong khi đó, Nhật Bản gần đây lại có các động thái thúc đẩy quan hệ với Đài Loan, đặc biệt là tích cực hỗ trợ trong kho vũ khí vaccine. Trong một phản ứng ngược đáng chú ý, mặc dù báo cáo quốc phòng của Nhật Bản có mục tiêu trọng tâm là nhắm đến Trung Quốc, thế nhưng cũng trong ngày hôm qua 13 tháng 7, Hàn Quốc đã bày tỏ sự phản đối mạnh mẽ về các tuyên bố mới của Nhật Bản trong báo cáo này. Nguyên nhân là do Tokyo đã có những quan điểm chủ quan về nhóm đảo Dokdo Takeshima, tranh chấp giữa Nhật-Hàn. Mặc dù trong tuyên bố của Hàn Quốc không nhắc lại chi tiết về việc Nhật Bản đã đề cập đến nhóm đảo ra sao, nhưng Seoul kêu gọi Tokyo ngay lập tức rút lại những tuyên bố vô ích của mình. Nguồn tin từ tờ Yonhap News cho biết Bộ Ngoại giao, Bộ Quốc phòng Hàn Quốc đã triệu tập ông Hirohisa Soma, Phó trưởng phái bộ tại Đại sứ quán Nhật Bản ở Seoul và Đại tá Takashi Matsumoto, tùy viên quốc phòng để đệ đơn phản đối. Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Hàn Quốc ông Choi Yong-sam nói trong một cuộc họp báo thường kỳ rằng chính phủ Hàn Quốc phản đối mạnh mẽ các tuyên bố lãnh thổ vô ích của Nhật Bản đối với Dokdo, là lãnh thổ vốn có của Hàn Quốc về mặt lịch sử, địa lý và luật pháp quốc tế, đồng thời kêu gọi Nhật Bản rút lại ngay các yêu sách. Ông Choi còn nhấn mạnh rằng chính phủ Hàn Quốc nói rõ một lần nữa, lập luận sai trái của chính phủ Nhật Bản không ảnh hưởng đến chủ quyền của chúng tôi đối với lãnh thổ của chúng tôi, Dokdo, và chúng tôi sẽ đáp trả bất kỳ hành động khiêu khích nào đối với Dokdo một cách nghiêm khắc. Báo cáo gây tranh cãi của Tokyo được đưa ra khi hai nước Nhật-Hàn đang đàm phán về khả năng Tổng thống Moon Jae-in tham dự lễ khai mạc Thế vận hội vào cuối tháng này và có cuộc đàm phán với Tổng thống Nhật Bản Suga để giúp giải quyết các vấn đề kéo dài về lịch sử thời chiến và thương mại. Những dự định tốt đẹp này có khả năng bị ảnh hưởng bởi lời qua tiếng lại mới nhất giữa hai nước. Trước đó, căng thẳng lãnh thổ đã vừa bị thổi bùng lên bởi hành động của Nhật Bản đưa các đảo tranh chấp vào một bản đồ chính thức của Thế vận hội Olympic Tokyo sắp diễn ra.
Trở lại với đấu trường Biển Đông, không phút giây nào ngưng dậy sóng trước những tranh chấp của các quốc gia, trong đó Hoa Kỳ là nước thường xuyên thực hiện các hoạt động tự do hàng hải FONOPS để thách thức những yêu sách chủ quyền phi lý. Để thực hiện tốt những hoạt động tự do trên biển này, các chuyên gia quân sự đã đề xuất sử dụng máy bay không người lái là lựa chọn hoàn hảo nhất, vừa giúp tiết kiệm chi phí, vừa an toàn trong các nhiệm vụ trinh sát. Nhưng sự thực có phải toàn điều tốt đẹp như vậy? Hãy cùng FBNC tìm hiểu ngay sau đây. Theo South China Morning Post, một tư lệnh hải quân Mỹ lập luận rằng việc chuyển sang triển khai các hoạt động tự do hàng hải bằng thiết bị không người lái sẽ giúp tiết kiệm đáng kể chi phí, giảm rủi ro đối với tính mạng con người, tăng tính linh hoạt và dễ dàng thích nghi với mọi môi trường ở đại dương xa xôi. Tuy nhiên, nhiều chuyên gia quân sự cho rằng việc sử dụng các thiết bị thông minh này sẽ làm tăng nguy cơ bùng nổ cho một cuộc xung đột hoặc thậm chí là chiến tranh. Thứ nhất, trong Công ước Liên Hiệp Quốc về luật biển UNCLOS có điều khoản cấm thu thập thông tin trong các vùng đặc quyền kinh tế của nước ngoài, vùng biển quanh quần đảo và thậm chí cả lãnh hải mà không được phép. Thế nhưng đa phần các máy bay không người lái đều được thiết kế những công nghệ có thể thực hiện nhiệm vụ tình báo, giám sát, trinh sát và ngày càng được nâng cao và mở rộng, khiến nó dễ dàng vi phạm luật quốc tế. Quan trọng hơn, các thiết bị không người lái không giống như tàu có người lái, có thể có quyền miễn trừ chủ quyền. Điều này khiến cho chúng trở thành mục tiêu hấp dẫn để bắt giữ hoặc tiêu diệt. Bên cạnh đó, theo Điều 30 của UNCLOS, nếu bất kỳ tàu chiến nào không tuân thủ luật pháp và quy định của quốc gia ven biển liên quan đến việc đi qua lãnh hải và phớt lờ bất kỳ yêu cầu tuân thủ nào được đưa ra từ quốc gia ven biển, nó có thể bị yêu cầu rời khỏi vùng biển ngay lập tức. Quy định này càng bất lợi với thiết bị không người lái, vì căn bản làm gì có người điều khiển mà giao tiếp lại hay tuân thủ những quy định được đưa ra tức thời. Do có rất nhiều điều kiện để bắt giữ và tiêu diệt nên từ đây có thể dễ dàng kéo theo một cuộc xung đột tiềm tàng sau đó. Thưa quý vị, như chúng tôi đã đề cập trong bản tin quốc tế sáng hôm qua, đất nước Haiti đã rơi vào hỗn loạn nghiêm trọng với các cuộc tranh giành quyền lực theo sau vụ ám sát tổng thống. Hiện người dân rất hoang mang không biết ai mới là nhà lãnh đạo hợp pháp tiếp theo của đất nước. Bộ Bầu cử Haiti cho biết, Thủ tướng lâm thời Claude Joseph sẽ tiếp tục giữ vai trò điều hành chính phủ cho đến khi cuộc bầu cử vào ngày 26 tháng 9 sắp tới chọn ra tân tổng thống. Trong bối cảnh đó, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken vừa lên tiếng kêu gọi các quan chức Haiti hãy nỗ lực hướng tới một cuộc bầu cử tự do và công bằng nhằm đưa quốc gia vượt qua khủng hoảng. Cụ thể, ông Blinken hôm 12 tháng 7 cho biết, chúng tôi đề nghị các nhà lãnh đạo chính trị Haiti đoàn kết người dân, hướng tới một tầm nhìn toàn diện, hòa bình và an toàn hơn, đồng thời hãy tạo tiền đề cho một cuộc bầu cử tự do và công bằng trong vài tháng tới. Trước đó, một đại diện Mỹ đã được cử đến Haiti để đánh giá tình hình an ninh tại quốc gia này sau vụ ám sát rúng động. Mặt khác, thư ký báo chí Nhà Trắng Jen Psaki vào đầu tuần cũng khẳng định Mỹ đã nhận được lời đề nghị của Thủ tướng lâm thời Claude Joseph về việc gửi quân đến Haiti giúp bảo vệ các cơ sở hạ tầng trụ chốt khỏi những âm mưu tấn công cực đoan nhằm gieo rắc hỗn loạn. Bà Psaki nói thêm, viễn cảnh nhà lãnh đạo kế tiếp của Haiti không rõ ràng và đất nước vùng Caribe cần phải ưu tiên giải quyết vấn đề này. Haiti là nước nghèo nhất châu Mỹ, đã rơi vào bế tắc nghiêm trọng hơn sau khi Tổng thống Moïse bị ám sát tại nhà riêng vào sáng sớm thứ Tư tuần trước. Nhóm sát thủ chuyên nghiệp được cho là bao gồm 26 cựu quân nhân Colombia và 2 người Mỹ gốc Haiti. Đến Chủ nhật vừa qua, cảnh sát Haiti thông báo đã bắt được nghi phạm chủ chốt trong vụ án. Đó là bác sĩ tên Sanon, 63 tuổi, từng bày tỏ ý định trở thành tân tổng thống Haiti. Trở lại với hai quốc gia Mỹ-Nga, hai nước vẫn đang kẹt trong tình thế dần dần bị đẩy ra xa hơn trong mối quan hệ tam giác với Bắc Kinh, cũng như ảnh hưởng từ tàn dư của các cuộc tấn công mạng là những mối nghi hoặc chưa được giải quyết. Nếu phía Mỹ không ngừng cáo buộc Nga là kẻ chủ mưu sau các cuộc tấn công mạng, thì mặt khác, phía Nga tự cho rằng đã luôn sẵn sàng ngồi lại giải quyết, nhưng Mỹ đã không cho một cơ hội nào. Mới đây, trong một thông điệp gửi đến Mỹ, Đại sứ Nga tại Mỹ Anatoly Antonov đã nhấn mạnh yêu cầu về sự tôn trọng mà nước này xứng đáng nhận được từ Mỹ. Theo trang tin TASS, Đại sứ Antonov đã nói với các sinh viên của Viện Nghiên cứu Quốc tế Middlebury tại Monterrey thông qua một liên kết video rằng chúng tôi không cần bất kỳ dịch vụ hoặc hỗ trợ đặc biệt nào của Mỹ, nhưng để xây dựng mối quan hệ đôi bên cùng có lợi, chúng tôi yêu cầu sự tôn trọng. Chúng tôi hy vọng rằng lợi ích của chúng tôi sẽ được tính đến. Ông Antonov cũng ra lời kêu gọi rằng, trong môi trường đầy biến động hiện nay, chúng ta nên học cách hợp tác vì lợi ích an ninh và hạnh phúc của người Nga và người Mỹ. Phía Nga đã sẵn sàng cho những nỗ lực đó. Chuyển sang một thông tin về hành trình tìm kiếm vaccine của hòn đảo Đài Loan trước sự tấn công trở lại của làn sóng Covid-19. Theo một nhà ngoại giao hàng đầu của Đài Loan ở Đức cho biết, hãng dược Đức BioNTech đang lên kế hoạch giao cho hòn đảo 5 triệu liều vaccine ngừa Covid-19 ngay trong tháng 7 này. Được biết, gói 5 triệu liều vaccine đã được hai bên đàm phán vào tháng 1, nhưng thương vụ sụp đổ vào phút cuối do những can thiệp mờ ám về chính trị.
Đài Loan suốt nhiều tháng gần đây đã luôn nỗ lực có được vaccine trực tiếp từ hãng dược Đức, nhưng mãi đến Chủ nhật vừa qua, công ty Shanghai Fosun, đơn vị nắm quyền phân phối vaccine của BioNTech ở Trung Quốc đại lục, Hồng Kông, Macau và cả Đài Loan, mới đây thông báo sẽ bán 10 triệu liều vaccine cho hai công ty TSMC và Foxconn của Đài Loan. Đây là hai tập đoàn thay mặt chính quyền hòn đảo để đàm phán mua vaccine. Liên quan đến những thử thách mà Đài Loan gặp phải trong lúc tìm kiếm vaccine, nhà ngoại giao Shea Chi-wei là người hiểu rõ nhất. Ông có vai trò giống như đại sứ Đài Loan ở thủ đô Berlin. Quan chức này cho biết vào ngày 6 tháng 1, Đài Loan và hãng dược Đức đã soạn thảo văn bản chung bằng tiếng Anh về việc mua bán 5 triệu liều vaccine. Tuy nhiên, chỉ trong 2 ngày sau, một đại diện khác của BioNTech đặt vấn đề phải đưa ra văn bản chung bằng cả tiếng Anh lẫn chữ Hán giản thể. Hơn nữa, cần phải thay chữ quốc gia bằng chữ Đài Loan khi nhắc đến bên mua. Được biết, người Đài Loan vốn dùng chữ Hán phồn thể, trong khi ở bên kia eo biển mới sử dụng chữ Hán giản thể. Nhà ngoại giao Shea cho rằng, việc BioNTech đặt ra những yêu cầu mới một cách đột ngột cho thấy đã có sự can thiệp chính trị mờ ám. Nhưng câu hỏi là ai đã can thiệp? Chúng tôi vẫn chưa có câu trả lời thỏa đáng, trích lời ông Shea cho biết. Sau này Bắc Kinh đã bác bỏ không liên quan đến thương vụ vaccine giữa Đài Bắc với hãng dược BioNTech. Trong một diễn biến khác, nhà ngoại giao Shea tiết lộ, sau những lần thương thuyết đàm phán ngoại giao giữa Đài Loan với một số quan chức Đức, hãng dược BioNTech tỏ thái độ sẵn sàng và nhiệt tình hơn để bán vaccine cho hòn đảo. Cuối cùng, 5 triệu liều vaccine mà Đài Loan sắp nhận được chính là thành quả của quá trình vận động ngoại giao suốt hàng tháng ròng. Nạn đói và suy dinh dưỡng trên toàn cầu đang trở nên nghiêm trọng hơn nhiều trong năm 2020, với nguyên nhân chủ yếu là do đại dịch Covid-19. Đó là theo báo cáo vừa được công bố hôm 12 tháng 7 của nhiều cơ quan Liên Hợp Quốc. Cụ thể, dù số người suy dinh dưỡng trên toàn cầu gần như không thay đổi trong 5 năm, nhưng vào năm 2020, con số này đã tăng vọt lên 768 triệu người, tương đương với 10% dân số thế giới, và tăng 118 triệu người so với năm 2019. Theo báo cáo cập nhật năm 2021 về tình hình an ninh lương thực và dinh dưỡng thế giới, ước tính, nếu theo xu hướng hiện tại, mục tiêu đẩy lùi nạn đói vào năm 2030 sẽ không thể đạt được, bởi vì vẫn còn gần 660 triệu người thiếu lương thực thực phẩm. Con số này có thể sẽ giảm đi 30 triệu người nếu như đại dịch Covid-19 không hoành hành. Trong năm nay, các nước đã có nhiều nỗ lực ngoại giao quan trọng để chống lại nạn đói và tình trạng suy dinh dưỡng, bao gồm Hội nghị thượng đỉnh về hệ thống lương thực thực phẩm Liên Hợp Quốc đã được tổ chức. Tuy nhiên, các thách thức về an ninh lương thực vẫn còn quá lớn. Khi dịch bệnh tràn lan và tàn phá từng thớ đất yên bình trên hành tinh xanh, cũng là lúc nhân loại được thấy nhiều hơn về tình người, về tinh thần tương thân tương ái bất kể sắc tộc, màu da hay lãnh thổ sinh sống. Một chuyến hàng viện trợ nghĩa tình mới nhất gồm hơn 11.000 máy tạo oxy sẽ được gửi đến Indonesia từ các công ty ở Singapore trong bối cảnh số ca Covid-19 tăng cao ở xứ sở vạn đảo. Các thiết bị chủ yếu là thiết bị trợ thở cấp, y tế và không xâm lấn sẽ được triển khai bởi Bộ Y tế Indonesia. Chuyến hàng từ thiện sẽ được giao theo từng đợt, với đợt giao hàng đầu tiên là 1.500 chiếc sẽ đến Jakarta vào thứ Ba và thứ Tư tuần này. Nhiều thiết bị khẩn cấp khác sẽ được giao trong vài tuần tới. Khoản quyên góp này có thể thực hiện được nhờ lòng hảo tâm của cộng đồng doanh nghiệp Indonesia tại Singapore, cũng như các doanh nghiệp Singapore, những người đã nhanh chóng giúp đỡ trong cuộc chiến tập thể chống lại Covid-19. Đại sứ quán Indonesia tại Singapore cũng đã tích cực giúp đỡ để tạo điều kiện cho các khoản quyên góp, sẽ hỗ trợ các bệnh viện ở Indonesia mở rộng dịch vụ chăm sóc và điều trị oxy ở những nơi cần thiết. Hôm thứ Hai 12 tháng 7, Indonesia báo cáo số ca nhiễm Covid-19 cao kỷ lục hàng ngày với 40.427 trường hợp. Nó cũng báo cáo thêm 891 trường hợp tử vong do Covid-19. Cả nước đã báo cáo hơn 2,5 triệu trường hợp mắc bệnh và 67.355 trường hợp tử vong kể từ khi bắt đầu đại dịch. Trong một thông tin đáng chú ý về sự cố hy hữu ghi nhận tại Mỹ, mới đây một chiếc máy bay huấn luyện phản lực siêu thanh T-38 Talon của Không quân Hoa Kỳ xuất phát từ căn cứ Shepard, bang Texas đã phải hạ cánh khẩn cấp xuống Oklahoma của Nhật Bản vào hôm thứ Hai, ngày 12 tháng 7. Có thể nói dù sở hữu khí tài tối tân, nhưng hoạt động bay huấn luyện của quân đội Mỹ cũng không tránh khỏi những pha thoát tim bất ngờ. Hai phi công Mỹ trên chuyến bay huấn luyện nói trên đều không bị thương và phương tiện cũng không bị hư hại, theo người phát ngôn cho căn cứ không quân Shepard thông báo. Chuyến bay mới đây nằm trong một đợt huấn luyện thường kỳ. Máy bay T-38 đang tham gia vào chương trình diễn tập chung của Mỹ với NATO và thường bay ngang qua thành phố Oklahoma của Nhật Bản, nơi đạt khoảng 50% thao trường huấn luyện quen thuộc với các chiếc phản lực T-38. Trong sự cố mới đây, một chiếc máy bay khác thực hiện chung hành trình với chiếc T-38 cũng đáp xuống sân bay ở Nhật Bản.
giới chức không quân Mỹ đang điều tra về nguyên nhân sự cố. T-38 Talon là một loại máy bay huấn luyện phản lực siêu thanh 2 động cơ của Hoa Kỳ. Nó là chiếc máy bay huấn luyện siêu thanh đầu tiên trên thế giới và đến nay vẫn còn trong biên chế của không quân nhiều quốc gia. Một cảnh tượng đáng chú ý khác cũng đã được ghi nhận tại bang Utah, Mỹ khi hàng ngàn con cá đã được thả rơi tự do từ máy bay xuống hồ gần Bicknell ở Utah, một động thái nhằm giúp tái tạo hệ sinh thái của các hồ nước thiếu sự sống. Do các hồ nằm ở những vùng hẻo lánh của Hoa Kỳ, nên thả cá bằng đường hàng không là một phương pháp thả cá hiệu quả hơn cả. Bởi lẽ nếu vận chuyển bằng đường bộ, sẽ gặp khó khăn trong việc duy trì đủ lượng oxy cho hàng nghìn con cá trên một quãng đường dài. Mỗi đợt thả trên không có thể lên đến 35.000 con cá con, được gọi là cá giống. Những ưu điểm có thể tận dụng cho cách thả này đó là do kích thước nhỏ của cá, kết hợp với việc rơi chậm lại từ độ cao, dẫn đến tỷ lệ sống sót cao. Việc thả cá trên không đã được sử dụng ở Utah từ những năm 1950 và đã được sử dụng để lấp đầy hơn 200 hồ nước hẻo lánh trong bang. Mới đây, một nhà máy ở thành phố Kobe đang tiến hành thử nghiệm loại robot đặc biệt có thể giúp dọn dẹp rác thải ở các nhà máy hạt nhân Fukushima Daiichi của Nhật Bản, với các lò phản ứng gặp sự cố nghiêm trọng trong thảm họa năm 2011. Robot này được phát triển ở Anh, được chuyển đến Nhật Bản vào hôm thứ Bảy trên một chuyến bay vận tải lớn hàng đầu thế giới. Tiếp đó, loại robot thông minh này đã đến nhà máy Kobe vào hôm thứ Hai. Việc dọn dẹp rác thải hạt nhân là một trong những thử thách lớn nhất khi tiến hành xử lý hậu quả các vụ rò rỉ nhà máy hạt nhân. Trong thảm họa kép động đất sóng thần ở Nhật Bản vào tháng 3 2011, các lò phản ứng ở nhà máy hạt nhân Fukushima số 1, số 2 và số 3 đã bị nung chảy. Công ty điện lực Tokyo và chính phủ Nhật Bản đã lên kế hoạch bắt đầu công tác dọn dẹp tàn dư sau sự cố nói trên. Bắt đầu trước hết với lò phản ứng ở nhà máy số 2, do nơi đây có nhiều dữ liệu nhất trong một cuộc khảo sát. Sau khi hoàn thành quá trình thử nghiệm, robot dọn rác hạt nhân sẽ được gửi đến thị trấn Naraha gần nhà máy Fukushima Daiichi vào đầu năm 2022, giúp cho các công nhân có thời gian làm quen với việc vận hành robot này. Nếu mọi việc diễn ra suôn sẻ, robot có thể bắt tay vào dọn dẹp rác thải hạt nhân ngay từ năm 2022. Trước đó, quá trình nghiên cứu và phát triển đã bị đình trệ do đại dịch Covid-19. Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin quốc tế sáng ngày 14 tháng 7 trên kênh FBNC. Những thông tin mới nhất và nóng nhất xoay quanh các vấn đề chính trị, xã hội và đời sống trên toàn cầu sẽ có trong các bản tin quốc tế tiếp theo, phát sóng vào 8 giờ sáng hàng ngày trên kênh FBNC. Thu Thủy xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.